Hello các anh chị và các bạn. Hôm nay chúng ta thử tìm hiểu cái cách để chụp được, để xử lý những cái tấm ảnh trên điện thoại smartphone mà coi nó tương đối ổn chút nha các bạn. Về cái vấn đề thứ nhất thì chúng ta thấy thế này. Thường những cái ảnh mà chuyên nghiệp á, người ta chụp rất là rõ cái đối tượng. Đó, và cái phần nền ở phía sau á thì chúng ta thấy là nó nhòe đi, cái nền nó mờ, cho nên cái đối tượng nó rõ, cái đối tượng nó nổi bật lên, sắc nét. Đã như vậy thì cái điện thoại của chúng ta có thể chụp được như vậy không? Thì đối với cái điện thoại của chúng ta có thể làm được như vậy không? Tuy nó không được sắc sảo như những cái máy ảnh chuyên nghiệp, nhưng làm vẫn được các bạn. Thì đối với cái máy tầm trung hoặc tầm cao chút ha, chúng ta mở vào cái máy ảnh nè, thì chúng ta thấy để mà chụp đối tượng rõ nét, còn hậu cảnh thì nhòe mờ, thì chúng ta chọn vào chân dung các bạn. Hãy nhấp vào chân dung nha. Đây. Đó, thì lúc này chúng ta thấy đó trên màn hình đó, lúc này chúng ta thấy trên màn hình con mèo phong thủy đón khách này nè, được coi là được xác định là đối tượng chính. Nó rất rõ nét. Còn cái bình hoa phía sau nó nhiều nhòe đi. Đã, chúng ta chụp nha. Như vậy thì cái độ nhòe nó không nhiều lắm, nhưng nó vẫn nhòe và nó góp phần nó làm nổi đối tượng lên. Còn nếu chúng ta chụp bình thường, đây, đó, chụp bằng cái máy chụp ảnh thông thường, thì chúng ta thấy cả đối tượng và cái hậu cảnh là bình hoa phía sau cũng khá rõ nét. Rồi, đó là một cái mẹo để giúp cho chúng ta là chụp được những cái tấm ảnh tương đối giống chuyên nghiệp và rõ ràng. Cái lệnh này gọi là chụp chân dung, cho nên là chúng ta áp dụng để chụp người ha, thì nó rất là hợp lý. Rồi, vấn đề thứ hai thì chúng ta thấy là Samsung hoặc iPhone tầm trung và tầm cao được cải thiện rất nhiều. Nó chụp ảnh ban đêm khá tốt. Tuy nhiên cũng có trường hợp là chúng ta thấy nó thiếu sáng. Có những cái tấm ảnh chụp ban đêm nó thiếu sáng. Ví dụ cái máy này chúng ta đang chụp ban đêm này, nhưng mà ánh sáng nó không tương đối đủ. Thì trong trường hợp thiếu sáng thì làm sao? Trong trường hợp mà chúng ta cảm thấy thiếu sáng thì chúng ta nhấn ngón tay lên cái phần ảnh ha, thì chúng ta thấy ở dưới nó sẽ xuất hiện một cái thanh trượt ánh sáng, và chúng ta có thể kéo để tăng sáng lên đó, hoặc giảm xuống, điều chỉnh cho ánh sáng phù hợp. Sau đó thì chúng ta chụp. Nhiều người không biết cái mẹo này, cho nên chụp đôi khi có những cái tấm hình rất tối, rất thiếu sáng, không thấy gì cả. Lại cũng có những cái tấm hình đôi khi dư sáng, cháy sáng luôn. Đó là cái vấn đề thứ hai. Rồi, sau khi chụp xong, đôi khi chúng ta điều chỉnh rồi, nhưng có những tấm ảnh chúng ta không hài lòng lắm, vẫn có thể điều chỉnh tiếp. Thì để mà chỉnh lý ảnh thì những cái máy mà tầm trung và tầm cao hiện nay nó có cái lệnh rất là hay các bạn. Chúng ta mở ảnh ra nha. Đây, vào máy chụp hình, chọn ở bên phần xem ảnh. Đây là cái tấm ảnh chúng ta mới chụp. Thì để ý bên dưới góc phải nè, có cái dấu 3 chấm. Chúng ta mở ra thì ở trên cùng chúng ta thấy có cái lệnh nâng cấp ảnh. Nhấp vào nha. Máy nó đang chạy, nó đang điều chỉnh, nó đang nâng cấp ảnh. Rồi, sau khi nâng cấp xong, nó hiện lên cho chúng ta thấy nè. Trước cái ảnh nó không được nét lắm, không được sắc sảo lắm. Còn sau nè, ảnh nó tươi màu hơn rất nhiều. Đây, trước, sau, ảnh tươi màu rất là nhiều. Nếu thấy hài lòng với cách điều chỉnh của máy thì chúng ta chọn lưu nha. Đây, lưu. Đó, lúc này tấm ảnh đã được chỉnh lý tương đối đẹp. Đây, tấm ảnh cũ đây, tấm ảnh mới đây. Đó, những tấm ảnh chưa xử lý nè, còn tấm ảnh đã xử lý xong nè. Các bạn thấy khác biệt phải không? Đây, khác biệt. Rồi chúng ta thấy tấm này nó hơi tối nè. Thử xử lý lại tấm này xem sao nha. Nhấn vào dấu 3 chấm, nhấn vào nâng cấp ảnh. Máy nó đang xử lý. Đó, chúng ta thấy hai bên khác biệt ha. Cái màu nền của bên phải sau và cái nền trước khác nhau rất là xa. Có thể nói là một bên xám, một bên trắng. Trước đây nếu không có cái tấm phía sau khi sửa thì chúng ta thấy cái tấm ảnh đầu nó cũng tương đối ổn. Nhưng sau khi máy nó nâng cấp ảnh lên thì chúng ta thấy cái nền nó khác biệt. Làm như tấm ảnh cũ của mình chụp
nó bị phủ lên một cái lớp màu xám. Còn sau khi xử lý xong, làm như là máy nó đã gỡ cái lớp màu xám đó ra cho chúng ta. Rồi chúng ta ấn lưu nha, lưu. Đó, đây, tấm ảnh đã được xử lý, khác biệt hoàn toàn với những tấm ảnh chưa xử lý. Thì chúng ta để ý cái nền sẽ thấy ha. Rồi tiếp theo là vấn đề thứ tư. Sau khi mở ảnh ra, chúng ta thấy là có biểu tượng cây bút nè, ở phía dưới ảnh nè. Chúng ta nhấp vào cây bút để chỉnh sửa một số các cái yếu tố liên quan đến tấm ảnh nha các bạn. Đây, nhấp vào cây bút. Rồi chúng ta thấy một số các cái biểu tượng. Ở phía trên có biểu tượng lật ảnh nè. Đó, lật ảnh á. Có biểu tượng xoay ảnh nè, chỗ free nè, cái nút giữa free nó có cho phép chúng ta chuyển cái ảnh thành ảnh 11, tức là ảnh vuông, rồi ảnh 34, ảnh thẻ, ảnh 9:16, hoặc là ảnh tràn màn hình, đầy màn hình luôn. Còn cái dòng dưới thì chúng ta thấy cái biểu tượng thứ nhất là cái biểu tượng này là crop. Biểu tượng thứ nhất là crop, tức là dùng để cắt ảnh, cắt những cái phần thừa đi. Đây thì chúng ta thấy trên cái ảnh nó xung quanh 4 góc á, nó có 4 cái mấu màu trắng nhỏ. Chúng ta có thể dùng tay chạm vào cái mấu đó và kéo kéo xuống, kéo vô, kéo ra, kéo xuống. Hoặc là ở dưới này chúng ta kéo lên, thấy cái ở dưới nó còn dư một số phần trắng nè. Chúng ta kéo lên, chỉnh ảnh cho nó gọn gàng. Cắt đầu, cắt đuôi, cắt bên hông gì đó cho nó gọn gàng đẹp đẽ. Đó thì cái biểu tượng màu vàng đây nè, ý nghĩa của nó là vậy. Cắt chỉnh ảnh, crop ảnh, cắt bỏ những cái phần thừa đi. Rồi cái lệnh 3 vòng tròn mà chen vào nhau nè, chồng lên nhau nè. Đó, cái này là giúp cho chúng ta điều chỉnh cái màu sắc, cái độ ấm lạnh của cái tấm ảnh. Chúng ta đang ở cái vị trí thứ nhất là ảnh gốc, chuyển sang cái vị trí thứ hai nè, đấy là màu ảnh tự động. Nó có khác biệt ha. Đó, màu tự động tương đối đẹp. Cái ở vị trí thứ ba là sử dụng bộ lọc 1. Cái này màu sắc nó nhạt hơn. Nó đang ở màu sắc đang ở chế độ 100, và chúng ta có thể tăng giảm. Đó, tăng giảm màu sắc này. Đó, nếu cần chỉnh thì chúng ta chỉnh, vừa ý thì chúng ta dừng. Còn không thì tiếp tục sang thử cái thứ tư là màu ấm. Đó, bức ảnh đã tươi nét hơn ha, tươi nét hơn, ấm áp hơn, rực rỡ hơn. Đó thì cái này là màu ấm. Tiếp sang nữa ha, mát lạnh, màu dịu hơn, có cái cảm giác nó lạnh hơn. Tiếp theo màu lonely. Cái màu lonely này là cái dạng màu lấp lánh, kim tuyến, nó có những cái điểm sáng trội bật lên. Cái màu này phù hợp để chỉnh những cái ảnh mà chụp đèn nè, rồi những cái ảnh mặc trang phục mà nó có lấp lánh, nó chiếu sáng rồi đó. Đó thì nên dùng cái này, chế độ này để chỉnh. Và cứ mỗi cái chế độ nó cũng có một cái cần điều khiển ở cái mức 100 và xuống cái mức 0 các bạn. Vào mỗi chế độ ảnh rồi thì chúng ta còn được điều chỉnh cái đó nữa. Đó, rồi sang màu nhạt hơn, màu hoa, màu trắng ngà. Đó, cái này áp dụng cho những tấm ảnh mà có nhiều cái tông trắng ha. Đó, ví dụ như cái tấm này chúng ta thấy cái màu trắng nó sẽ nổi bật lên nếu chọn cái màu trắng ngà. Rồi là màu nhạt dần, ảnh nó dịu hơn, cái màu sắc nó dịu hơn, nhạt hơn. Rồi màu êm dịu. Rồi còn phía sau là những cái màu đen trắng. Đó, muốn chuyển ảnh sang màu đen trắng. Màu này là màu của những tấm ảnh ngày xưa không có máy chụp hình màu á. Đó, nó lên vậy. Đó, màu BMW Black and White. Màu này cũng lý thú nữa, màu lấy mái nhà. Cổ xưa hơi ố một chút. Màu bóng, màu cây cọ, hơi cũ nhòe nhem. Cuối cùng là màu họa tiết. Đó thì có một số các cái chọn lựa để chúng ta điều chỉnh cho nó ổn hơn. Còn không thích thì chúng ta chuyển về ảnh gốc ha, giữ nguyên ảnh gốc.
Đó, thấy ảnh gốc mà nếu mình chụp nó hoàn chỉnh rồi thấy cũng đẹp. Những cái kia nó tạo thêm sắc thái cho cái tấm ảnh của mình thôi. Rồi cũng ở dưới hàng dưới tới cái biểu tượng thứ ba, cái vòng tròn mà xung quanh có 8 cái chấm này, cái hình giống mặt trời đó. Đó thì chúng ta thấy có cái lệnh là cân bằng ánh sáng. Đó, tức là ở dưới có một cái cần gạt này, cần điều chỉnh nè. Cái tấm ảnh của chúng ta dư sáng, thiếu sáng, hoặc là giữa sáng và tối nó chưa cân bằng thì chúng ta điều chỉnh cái này. Đó, chúng ta thấy ha, kéo xuống dưới màu tối nó nổi lên. Còn ở vị trí này thì chúng ta thấy là cái ảnh của chúng ta nó tương đối cân bằng ánh sáng rồi đó. Còn muốn sáng hơn, rõ nét hơn nữa đó, chúng ta tăng lên ha. Còn cái độ cân bằng ánh sáng này hiện nay chúng ta ví dụ để chuẩn là nó như vậy. Rồi sang cái biểu tượng mặt trời kế bên bên á, là cái này là độ sáng. Cái này tức là dùng để tăng sáng hay giảm sáng, để tăng lên mức tối đa nè. Cái này thường gọi là cháy sáng rồi đó, hết tay luôn, còn kéo xuống nè, tối hù luôn. Giờ cái độ sáng này cân bằng là chúng ta trả về cân bằng cho nó này. Đó, rồi rõ ràng là cái lệnh này sẽ giúp chúng ta điều chỉnh được ánh sáng cho những cái tấm ảnh thiếu sáng hoặc thừa sáng, điều chỉnh cho nó tương đối. Cái biểu tượng kế bên nó có một cái biểu tượng dấu cộng và dấu trừ. Cái này là phơi sáng. Cái này là một cái thuật ngữ thuộc về kỹ thuật dành cho những cái nhà là nhiếp ảnh chuyên nghiệp, và do đó thì cái phơi sáng này cũng có thể dùng để điều chỉnh các cái trường hợp dư sáng, thiếu sáng về mặt kỹ thuật. Thấy không? Thì chúng ta điều chỉnh tăng thì nó cũng cái độ phơi sáng nó cũng được tăng lên, hoặc ngược lại chúng ta điều chỉnh thấp, ống kính nó chập nhanh quá thì cái ánh sáng nó vào thiếu một chút, mờ một chút, ví dụ vậy. Cho nên có thể nói là tùy cái độ sáng tối của tấm ảnh mà chúng ta có thể điều chỉnh phơi sáng cho nó hợp lý. Rồi cái biểu tượng kế bên vòng tròn nửa trắng nửa đen nè, biểu tượng âm dương này nè, nó chính là cái độ tương phản giữa cái phần màu sáng và màu tối. Nếu cái độ tương phản càng cao thì ảnh nó càng nét, cái chi tiết càng nét. Để chúng ta thử nha, kéo cao lên nha. Đó, chúng ta thấy giữa cái vùng sáng và vùng tối phân biệt nhau rất là rõ, và vì vậy chúng ta sẽ thấy nó không có hài hòa. Ngược lại khi giảm cái độ tương phản đó thì chúng ta thấy cái giữa vùng sáng vùng tối nó cũng không có được phân biệt, nó cũng nhòe nhòe và cảm giác cái ảnh nó không được nét. Rồi tiếp theo là cũng cái vòng tròn nửa trắng nửa đen, nhưng mà bên phần đen nó có thêm vài cái vạch trắng. Cái này nó để cái lệnh này vùng sáng, thì cái lệnh này nè nó dùng để điều chỉnh tới cái vùng sáng trên tấm ảnh. Nếu thấy thừa chúng ta có thể giảm xuống một chút, nếu thấy thiếu chúng ta có thể tăng lên. Và lệnh này chỉ ảnh hưởng tới vùng sáng trên tấm ảnh thôi. Chúng ta thấy vùng tối nó vẫn giữ nguyên, nó không có chịu ảnh hưởng, nó không có bị tác động bởi cái lệnh này. Rồi kế bên đó thì chúng ta có một cái lệnh cũng vòng tròn, nửa bên đen, nửa bên có mấy cái gạch trắng, và lệnh này gọi là lệnh đổ bóng. Cái lệnh tiếp theo là cái độ bảo hòa màu. Đây là cái lệnh chỉnh đối với những cái tấm ảnh dư màu hoặc thiếu màu. Đây ví dụ thiếu màu thì chúng ta tăng lên ha. Đó, màu đỏ, màu vàng, màu xanh rất là căng luôn. Còn khi chúng ta kéo xuống đó, thì nó sẽ giảm cái màu xuống. Rồi tiếp theo là sắc thái của tấm ảnh, chúng ta điều chỉnh cái này. Và với cái cần này thì cần điều chỉnh này chúng ta thấy ra rất nhiều sắc thái của tấm ảnh. Và rõ ràng mỗi người có cái gu nhìn ảnh khác nhau, thì tùy mình ha, mình thích chọn cái sắc thái tấm ảnh thế nào, vui buồn, xưa nay, hiện đại, mới mẻ, vân vân, hay là vui tươi, vân vân, phấn khởi đồ, thì chúng ta chọn sắc thái cho phù hợp. Rồi cái lệnh kế bên đó thì cái này dùng để tạo cái độ ấm, độ lạnh cái tấm ảnh. Để chúng ta tăng lên, tấm ảnh sẽ cảm giác có cái màu nóng hơn, ấm hơn, và nó có cái khuynh hướng chuyển sang màu đỏ, màu vàng. Và cái gam màu đó có thể nói đó là gam màu ấm. Còn chúng ta giảm về, kéo thanh trượt qua bên trái, đó thì cái màu nó chuyển sang lạnh, và cái gam màu này nó chuyển sang cái màu xanh á, xanh dương nặng hơn. Tấm ảnh nó chuyển sang màu xanh trắng á, thì cái gam màu nó lạnh hơn. Cuối cùng cái lệnh kế bên là cái tam giác nửa đen nửa trắng. Ở đây cái biểu tượng của nó là một cái tam giác. Ở đây cũng có cái thanh trượt
Nghĩa là chúng ta càng kéo lên càng cao thì cái độ sắc nét của tấm ảnh càng cao, rất là nét. Cuối cùng ở hàng dưới chúng ta chú ý thấy có cái mặt cười nè. Thì ở đây chúng ta có thể vẽ lên, hoặc là dùng cái sticker, hoặc là nhập một cái văn bản vào, hoặc là bên văn bản chúng ta chọn và có thể thêm chữ vô. Ví dụ như là 2023 ví dụ vậy. Nó hiện cái chữ lên đây. Chúng ta có thể dùng kéo ha, phóng to, thu nhỏ, xoay, đặt một cái góc nào đó ví dụ vậy. Thêm chữ vào tấm ảnh. Nếu không thích chúng ta nhấp vào cái vùng chữ, nó sẽ xuất hiện cái thùng rác. Nhấp vào thùng rác thì để xóa cái chữ đó. Rồi cuối cùng nếu hoàn chỉnh hết thì chúng ta nhấp vào lưu. Rồi máy đã lưu lại cho chúng ta một cái tấm ảnh, và đây là một trong những cái tấm ảnh đã được nâng cấp, đã được chỉnh lý. So sánh với những cái tấm ảnh chưa chỉnh lý ha, chúng ta thấy có cái sự khác biệt nhất định. Hồi nãy chụp thấy cũng được, nhưng mà nhìn cái tấm ảnh đã được chỉnh lý rồi với mấy cái tấm ảnh chưa được chỉnh lý thấy cả một trời một vực, khác nhau xa. Rồi video hôm nay xin phép kết thúc ở đây. Xin cảm ơn các anh chị và các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video lần sau. Xin chào.